Bạn thức dậy vào một buổi sáng đẹp trời, nắng vàng rớt xuống những tòa nhà cổ kính. Bạn thấy mọi thứ vẫn bình thường, quán cà phê vẫn mở cửa, dòng người vẫn đi làm hối hả. Nhưng tự dưng bạn thấy có một cái gì đó khác lạ, một sự tĩnh lặng đến lạ thường. Bạn bật điện thoại lên, mạng xã hội tràn ngập một màu duy nhất, màu cam, màu vàng hoặc màu tím. Hàng ngàn hàng vạn tài khoản cùng thay một tấm ảnh đại diện, cùng một sự giận dữ được nén chặt. Và rồi như một sự thúc giục vô hình, đám đông đổ ra đường. Không có súng, không có xe tăng. Họ cầm hoa, họ cầm bóng bay, họ hát những bài ca về tự do và tình yêu. Trông họ giống như đang đi chảy hội. Có cô gái trẻ cài hoa lên tấm khiên của cảnh sát, những chàng trai chơi đàn piano giữa quảng trường khói lửa. Hình ảnh đó đẹp đến nao lòng, nó khiến cả thế giới thổn thức. Nhưng đó là một vẻ đẹp vô cùng nguy hiểm. Ẩn sau những bông hoa ấy là một cỗ máy chiến tranh tinh vi nhất mà loài người từng tạo ra. Một loại chiến tranh không cần đến vũ khí, nhưng sức công phá của nó có thể làm sụp đổ những đế chế hùng mạnh. Và sự thực, nó đã xé toạc bản đồ địa chính trị và đẩy hàng triệu người vào cảnh màn trời chiếu đất. Người ta gọi nó là cách mạng màu, một cái tên nghe thật mỹ miều sặc sỡ. Nhưng nếu bóc tách lớp vỏ bọc hào nhoáng ấy, bạn sẽ thấy một cuộc nổi dậy tự phát của người dân, hay một kịch bản được dàn dựng từ những căn phòng máy lạnh cách đó nửa vòng trái đất. Vậy, cách mạng màu là gì? Chúng ta bắt đầu từ một thư viện yên tĩnh ở Boston, Mỹ. Ở đó có một người đàn ông tên là Gene Sharp với cặp kính dày và dáng vẻ của một học giả mọt sách. Không ai nghĩ rằng ông ta lại là vị tướng nguy hiểm nhất thế kỷ 20. Ông ta không chế tạo bom nguyên tử, cũng không cầm súng ngoài chiến trường. Ông ta chế tạo ra một thứ vũ khí nguy hiểm hơn, đó là lý thuyết đấu tranh bất bạo động. Cuốn sách Từ độc tài đến dân chủ của ông ta được ví như cuốn kinh thánh của mọi cuộc lật đổ trong thế giới hiện đại. Tại sao nó là nguy hiểm? Bởi vì Gene Sharp đã tìm ra gót chân Achilles của mọi nhà nước, đó là sự vâng lời. Gene Sharp lập luận rằng quyền lực của một chính phủ không đến từ súng đạn hay nhà tù, nó đến từ việc người dân chấp nhận vâng lời. Cảnh sát vâng lời mệnh lệnh cấp trên, công chức vâng lời nộp thuế, người dân vâng lời luật pháp. Và nếu chỉ cần cắt đứt sợi dây vâng lời đó, nhà nước sẽ sụp đổ như một lâu đài trên cát, không cần tốn một viên đạn nào. Đó là một phát kiến thiên tài nhưng cũng đầy toan tính. Gene Sharp đã công nghiệp hóa việc làm cách mạng. Ông ta liệt kê ra chính xác 198 phương pháp để làm tê liệt một chính quyền. Từ những việc treo cờ rủ, giả vờ ốm, tẩy chay hàng hóa cho đến những việc lớn hơn như biểu tình ngồi, chiếm đóng công sở hay làm tắc nghẽn giao thông. Từ lý thuyết đó, Gene Sharp và các đồng sự của ông đã biến thành một quy trình chuẩn hóa giống như quy trình làm bánh hamburger của McDonald's vậy. Nó có thể đóng gói và xuất khẩu đi bất cứ nơi đâu. Nếu muốn lật đổ chính quyền ở Serbia, có ngay công thức. Nếu muốn đổi chế độ ở Ukraine, chỉ thêm một chút gia vị. Và nếu muốn gây rối ở Hồng Kông, vẫn là bộ khung đó, chỉ thay đổi diễn viên. Cái đó gọi là dùng chính sức mạnh của đối thủ để quật ngã đối thủ. Khi chính quyền dùng bạo lực để trấn áp, người biểu tình sẽ không đánh lại. Họ sẽ quay phim chụp ảnh và biến chính quyền thành kẻ ác trong mắt dư luận quốc tế. Đó là một cái bẫy tâm lý cực kỳ tinh vi mà rất ít nhà lãnh đạo thoát được. Và từ đây, thời đại của những cuộc chiến tranh không tiếng súng chính thức bắt đầu. Hãy nhìn vào thực tế của các cuộc cách mạng màu những năm 2000, một sự trùng hợp đến rợn người. Tại sao ở Serbia năm 2000, tổ chức Otpor lại dùng biểu tượng nắm đấm màu đen? Và tại sao ở Georgia năm 2003 họ lại dùng hoa hồng? Tại sao ở Ukraine năm 2004 tất cả đều là màu cam? Đó không phải là ngẫu nhiên. Những người đứng sau các cuộc cách mạng này hiểu rất rõ tâm lý đám đông. Họ biết rằng để huy động hàng triệu người xuống đường không thể dùng những mệnh lệnh dài dòng khô khan, mà cần một thứ gì đó đập vào mắt, dễ nhớ, dễ vẽ, dễ in lên áo phông, cần một màu sắc nhận diện thương hiệu. Tại Serbia, tổ chức Otpor được xây dựng không khác gì một công ty truyền thông. Logo nắm đấm đen trên nền trắng của họ xuất hiện khắp nơi, như ở trên tường, trên cột điện, trên tem thư, thậm chí là cả trên bật lửa. Nó tạo ra cảm giác chúng ta đang ở khắp mọi nơi. Nó gieo rắc nỗi sợ hãi cho chính quyền và sự phấn khích cho giới trẻ. Tại sao lại là giới trẻ? Vì họ nhiệt huyết, họ ngây thơ, họ chưa có gì để mất. Và quan trọng nhất, họ thích những gì gọi là ngầu.
Đi biểu tình không còn là chuyện chính trị nguy hiểm nữa, nó trở thành một lễ hội, một buổi concert nhạc rock. Nơi đó họ được thể hiện cái tôi, được check-in, được cảm thấy mình là một phần của lịch sử. Các nhà tổ chức cách mạng màu cực kỳ giỏi trong việc game hóa hoạt động lật đổ. Họ biến việc đối đầu với cảnh sát thành một trò chơi đầy cảm xúc. Và khi mô hình ở Serbia thành công lật đổ Tổng thống Milosevic, cách mạng màu lập tức được đóng gói, chuyển sang nước khác. Một đường dây xuất khẩu cách mạng màu chuyên nghiệp được hình thành. Họ có giáo trình, có chuyên gia tư vấn, có các khóa huấn luyện được tổ chức tại các khách sạn 5 sao ở nước ngoài. Chúng ta đã thấy rồi đó, không có gì là tự phát. Những túp lều dựng giữa quảng trường, những bếp ăn dã chiến, những dàn âm thanh công suất lớn, những chiếc khăn quàng cổ đồng phục. Tất cả đều cần tiền, cần sự tổ chức cực kỳ chuyên nghiệp. Một đám đông giận dữ tự phát không bao giờ có thể duy trì trật tự và hậu cần trong nhiều tuần lễ giữa trời đông giá rét. Phải có một bàn tay đạo diễn bậc thầy. Vậy thì tiền ở đâu ra để có thể in ấn hàng vạn tờ rơi, thuê xe chở người từ các nơi về thành phố và nuôi ăn hàng ngàn người, hay như thuê luật sư để bảo vệ, mua sắm thiết bị liên lạc? Mỗi ngày tiêu tốn hàng tỷ, thậm chí hàng trăm tỷ. Nếu là sinh viên thì lấy đâu ra số tiền đó? Những cái tên như NET, Quỹ Quốc gia Hỗ trợ Dân chủ, USAID, Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, Viện Xã hội mở Open Society Foundation của tỷ phú George Soros luôn xuất hiện thấp thoáng trong các báo cáo tài chính. Nhưng họ không trực tiếp đưa tiền cho giới trẻ, họ làm tinh vi hơn nhiều. Họ đi đường rất vòng vo và ngoằn ngoèo. Trước khi một cuộc cách mạng màu nổ ra, các tổ chức này đã thâm nhập vào quốc gia đó. Họ tài trợ cho các chương trình nghe rất nhân văn như kiểu nâng cao năng lực lãnh đạo trẻ, hỗ trợ báo chí độc lập, giám sát bầu cử minh bạch hay bảo vệ môi trường. Dưới lớp vỏ bọc đẹp đẽ đó, họ tuyển chọn những hạt giống tiềm năng, những sinh viên giỏi, những nhà báo bất mãn, những luật sư tham vọng. Họ được mời đi tham dự các hội thảo quốc tế, được cấp học bổng, được đào tạo về kỹ năng tổ chức cộng đồng, kỹ năng truyền thông và cả kỹ năng đối kháng bất bạo động. Họ xây dựng một mạng lưới xã hội dân sự dày đặc. Đây chính là hạ tầng cơ sở cho cuộc cách mạng màu. Và khi thời cơ đến, chỉ cần một mồi lửa thì mạng lưới này sẽ được kích hoạt. Các blogger đồng loạt lên bài, các hội nhóm đồng loạt xuống đường và các luật sư đồng loạt kiện tụng. Đó là một sự chuẩn bị công phu kéo dài hàng thập kỷ. Nó giống như việc thả hàng ngàn con mối vào móng nhà của đối thủ. Bình thường chả ai thấy gì, nhưng khi gió bão nổi lên, ngôi nhà ấy bỗng nhiên sụp đổ vì bên trong đã rỗng tuếch. Và cũng đừng ngây thơ tin rằng các tỷ phú phương Tây bỏ tiền ra vì lòng tốt hay vì yêu chuộng dân chủ thuần túy. Trong thế giới địa chính trị tàn khốc, không có bữa trưa nào miễn phí cả đâu. Mỗi đồng đô la chi ra đều được tính toán để mang lại lợi ích chính trị, hoặc là đưa một chính quyền thân phương Tây lên nắm quyền, hoặc là làm suy yếu một đối thủ cạnh tranh, hoặc là mở toang cánh cửa thị trường cho các tập đoàn tràn vào xâu xé tài nguyên. Nếu như ở Đông Âu, cách mạng màu còn mang dáng dấp của những lễ hội hòa bình, thì khi lan đến Trung Đông, nó đã biến hình thành một con quái vật đẫm máu. Mùa xuân Ả Rập, cái tên nghe thật thơ mộng, nhưng thực tế là một mùa đông chết chóc kéo dài chưa có hồi kết. Ở đây, một vũ khí mới xuất hiện mạnh hơn cả bom nguyên tử là mạng xã hội. Facebook, Twitter, YouTube trở thành trung tâm chỉ huy tác chiến. Nếu như trước đây, việc tập hợp người cần truyền đơn và điện thoại, thì giờ đây chỉ cần một status, một sự kiện tạo trên Facebook, họ có thể huy động 100.000 người tại quảng trường Tahrir, Ai Cập chỉ sau một đêm. Công nghệ đã làm thay đổi luật chơi. Nó cho phép thông tin lan truyền với tốc độ ánh sáng, vượt qua mọi sự kiểm duyệt của nhà nước. Một video clip cảnh sát đánh người, dù chưa được kiểm chứng, có thể khiến cả một quốc gia bùng cháy trong vài giờ. Cảm xúc lấn át lý trí, sự giận dữ lan truyền còn hơn cả siêu virus Covid-19. Nhưng bi kịch của mùa xuân Ả Rập nằm ở chỗ, phương Tây đã đánh giá quá thấp sự phức tạp của văn hóa và tôn giáo nơi đây. Họ ngạo mạn nghĩ rằng cứ lật đổ nhà độc tài là dân chủ sẽ tự nhiên mọc lên như nấm sau mưa. Lần này họ đã lầm. Khi cái nắp nồi áp suất bị hất tung, thứ trào ra không phải là dân chủ kiểu phương Tây, mà là những mâu thuẫn sắc tộc, tôn giáo bị kìm nén hàng trăm năm. Là Hồi giáo cực đoan, là chủ nghĩa bộ lạc, là sự thù hận đẫm máu. Libya là một ví dụ. Từ một quốc gia thịnh vượng nhất Bắc Phi, mọi người dân được miễn phí y tế, giáo dục, điện nước. Giờ đây trở thành một cái gì không ai định nghĩa được, không ai tưởng tượng được. Một đống đổ nát hoang tàn. Các phe phái bắn giết lẫn nhau, chợ buôn bán nô lệ hoạt động công khai giữa thế kỷ 21.
sau những ngôn từ hoa mỹ là sự hủy diệt hoàn toàn một quốc gia. Syria cũng không ngoại lệ, một đất nước xinh đẹp bị biến thành bãi thử vũ khí của các cường quốc. Hàng triệu người phải bỏ xứ ra đi, chết chìm trên biển Địa Trung Hải hay vất vưởng trong các trại tị nạn ở châu Âu. Một mùa xuân Ả Rập đã lột trần bộ mặt tàn nhẫn của cái gọi là can thiệp nhân đạo. Nó cho thấy rằng phá hủy một trật tự thì dễ, nhưng thiết lập một trật tự mới tốt đẹp hơn thì khó gấp ngàn lần. Và khi những kẻ giật dây đạt được mục đích của mình, họ đi đâu? Ở lại với người dân nước sở tại? Không, họ rút lui về những biệt thự êm ấm ở phương Tây, bỏ mặc người dân bản địa vật lộn trong vũng bùn máu và nước mắt. Khi các nước rút được bài học xương máu, học được cách đối phó với các cuộc biểu tình ôn hòa, thì cách mạng màu cũng tiến hóa lên một hình thái mới, đó là tàn bạo hơn và quyết liệt hơn. Ukraine năm 2014 không còn là những điệu nhảy màu cam vui vẻ nữa. Lần này là lửa, là xích sắt, là súng bắn tỉa. Những nhóm cực hữu tân phát xít được tung vào cuộc. Họ tấn công cảnh sát, chiếm kho vũ khí, biến thủ đô Kiev thành chiến trường thực sự. Cách mạng màu đã trút bỏ lớp áo bất bạo động giả tạo để lộ nguyên hình là một cuộc đảo chính vũ trang. Và gần đây hơn là Hồng Kông. Những người biểu tình được trang bị mũ bảo hiểm, dù để che camera, che laser để làm mù mắt cảnh sát. Họ hoạt động theo chiến thuật, tụ lại nhanh, tan nhanh, cực kỳ linh hoạt và khó nắm bắt. Họ tấn công vào cơ sở hạ tầng, đập phá tàu điện ngầm, sân bay, làm tê liệt nền kinh tế. Họ tấn công cả những người dân thường có ý kiến khác biệt. Sự thù hằn được đẩy lên đến đỉnh điểm. Ở giai đoạn này, cách mạng màu không chỉ nhắm vào thay đổi chính quyền mà nhắm vào phá hủy cấu trúc xã hội. Nó chia rẽ cha con, ngăn cách vợ chồng và xa lánh bạn bè. Nó tạo ra những vết nứt trong lòng dân tộc mà hàng chục năm sau cũng không thể hàn gắn. Các thế lực đứng sau nhận ra rằng thời gian không còn ủng hộ họ. Các quốc gia như Nga, Trung Quốc, Iran đã xây dựng được những bức tường lửa để ngăn chặn sự xâm nhập của tư tưởng phương Tây. Họ siết chặt quản lý các tổ chức phi chính phủ, kiểm soát chặt chẽ hơn Internet, mạng xã hội. Vì thế, cách mạng màu buộc phải nâng liều, phải dùng đến những cú sốc bạo lực cực mạnh để hy vọng phá vỡ hệ thống phòng thủ của đối phương. Nhưng cũng chính vì sự bạo lực này, mặt nạ đã rơi xuống. Người dân thế giới bắt đầu sợ hãi. Họ nhìn thấy cảnh đốt phá ở Hồng Kông, cảnh bắn giết ở Ukraine và họ tự hỏi, liệu đây có phải là tương lai mà chúng ta muốn? Và sự thức tỉnh đang diễn ra dù đã hơi muộn màng. Chúng ta đã đi một chặng đường dài để phân tích cơ chế của cỗ máy vận hành của cách mạng màu. Giờ là lúc ngồi lại và nhìn vào kết quả. Sau khi màu sắc phai đi, sau khi các đoàn camera quốc tế rút đi, thì cái gì còn lại? Ở Ukraine, đất nước bị xé làm đôi, mất lãnh thổ, kinh tế kiệt quệ, và giờ đây đang chìm trong cuộc chiến tranh tàn khốc nhất châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai. Ở Libya, Iraq và Syria là đói nghèo và khủng bố. Ngay cả ở những nơi được coi là thành công như Georgia hay Kyrgyzstan, sự bất ổn chính trị vẫn đeo bám dai dẳng. Tham nhũng không mất đi, nó chỉ chuyển từ túi người này sang túi người khác. Các ông trùm tài phiệt vẫn nắm quyền, chỉ là đổi mặt nạ mà thôi. Mỗi quốc gia giống như một cơ thể sống, có lịch sử văn hóa và hoàn cảnh riêng biệt. Không thể cắt ghép một bộ phận nội tạng của người khác vào cơ thể mình một cách thô bạo mà không bị đào thải. Dân chủ phải là quá trình tự thân vận động, nảy mầm từ nội lực của dân tộc, phù hợp với trình độ dân trí và kinh tế của đất nước đó. Nó không phải là món hàng có thể đặt mua trên Amazon hay được ship đến bằng máy bay quân sự Mỹ. Cách mạng màu khai thác những khát vọng chính đáng của người dân về một cuộc sống tốt đẹp hơn, công bằng hơn. Điều đó không ai phủ nhận. Nhưng tội ác của những kẻ đạo diễn là chúng đã lợi dụng khát vọng thánh thiện đó để phục vụ cho những toan tính chính trị đen tối. Chúng biến người dân thành những con tốt trên bàn cờ của các nước lớn. Và đau đớn thay, những người hăng hái nhất, nhiệt tình nhất trên đường phố thường là những người đầu tiên bị bỏ rơi khi ván cờ kết thúc. Thế giới chúng ta đang sống là một thế giới phẳng, nơi thông tin tràn ngập nhưng sự thật thì khan hiếm. Cách mạng màu không biến mất, nó chỉ chuyển sang những hình thức tinh vi hơn. Cuộc chiến không còn diễn ra trên quảng trường nữa mà diễn ra ngay trong tâm trí, trên màn hình điện thoại mỗi ngày. Đó là chiến tranh nhận thức. Họ muốn bạn tin rằng đất nước bạn đang sống là địa ngục. Họ muốn bạn tin rằng lịch sử dân tộc bạn là dối trá. Họ muốn bạn ghét bỏ chính đồng bào mình. Họ muốn bạn cầm đá ném vào ngôi nhà của chính mình với hy vọng hão huyền rằng đống đổ nát sẽ nở hoa. Vậy hãy trang bị cho mình một cái đầu lạnh và một trái tim nóng.
Đừng tin ngay vào những gì bạn thấy trên mạng xã hội. Hãy đặt câu hỏi, ai đang đưa tin này, ai được lợi nếu điều này xảy ra. Hãy nhìn vào Ukraine, nhìn vào Libya để thấy rằng ổn định và hòa bình là thứ quý giá nhất nhưng cũng mỏng manh nhất. Mất đi rồi, có khi phải đánh đổi bằng máu của cả ngàn thế hệ mới tìm lại được. Thay đổi là cần thiết, nhưng thay đổi phải mang tính xây dựng, phải đến từ sự đồng thuận và bàn tay lao động của chúng ta, chứ không phải từ sự đập phá và những lời hứa hẹn của người ngoài. Đừng để màu sắc làm lóa mắt, đừng để mình trở thành quân cờ trong tay kẻ khác, và đừng để ai khác quyết định thay mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh Lật Mở Hồ Sơ Mật Studio.